Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một công thức bánh rất là phù hợp cho những ngày Tết sắp đến luôn. Bánh làm đơn giản, nhanh gọn mà khi ăn giòn tan trong miệng, vị mặn nhẹ nè, bùi bùi của chà bông và trứng muối hấp dẫn lắm luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh trứng muối chà bông này với Diễm nha. Bánh trứng muối chà bông thì nguyên liệu không thể thiếu đó chính là trứng muối. Ở đây Diễm có 3 cái lòng đỏ trứng muối nha. Diễm cân thì nó được 35g. Lượng lòng đỏ trứng muối đó dao động từ 30 cho tới 40g là được. Lòng đỏ trứng muối này bây giờ mình sẽ mang mình hấp cho chín nha. Vì cái lượng ít đó Diễm dùng cái nồi nhỏ thôi à. Và mình cho vào lúc nước còn nguội luôn. Rồi mình bật bếp lên, mình nấu cho nước sôi. Lòng đỏ trứng muối thường có mùi, mình có thể lăn qua rượu trắng rồi mình mang mình hấp thì cái mùi nó sẽ giảm đi. Khi mà nước sôi rồi thì mình hạ xuống cái lửa trung bình nha. Mình giữ cho nước nó sôi nhẹ và mình hấp cái lòng đỏ trứng muối này trong khoảng thời gian là 10 phút. Ngoài cách hấp mình cũng có thể nướng, hoặc là lòng đỏ trứng muối mình làm chín sẵn mình bảo quản trong tủ lạnh thì khi ăn mình lấy ra mình làm cũng được. Cái này là Diễm hấp được 10 phút thì mình mang ra mình nghiền liền luôn. Tại vì lòng đỏ nó còn nóng đó, khi mà nóng thì mình nghiền nó sẽ dễ dàng, nó nhuyễn, nó mịn hơn. Đó, Diễm dùng cái đây hoặc là mình cũng có thể dùng cái nĩa đó, mình tán ra cũng được. Lòng đỏ trứng muối mình đã chuẩn bị xong rồi, để ở đây. Bây giờ mình đi pha bột. Bột cho công thức bánh này thì mình cần bột bánh hay là bột mì số 8, và mình cần cái lượng bột 150g cho tới 160g. Để tí xíu nữa Diễm sẽ quay cái chênh lệch của cái bột mình dùng để cho mình dễ biết ha. Tại vì cũng tùy cái độ hút ẩm của bột đó. Mình lấy một cái rây, rồi bây giờ mình cho bột vào. Đường thì Diễm có 60g đường bột. Mình nên dùng đường bột hoặc là đường cát, mình xay thật nhuyễn nha. Như vậy đường mới dễ tan. Đường bột thì Diễm dùng hiệu này. Đường bột mình cũng cho chung vào với lại bột mì luôn. Và để tạo cái độ nở cho bánh thì mình có 2g muối nở là 1/2 muỗng cà phê. Muối nở là baking soda, mình lưu ý nha. Còn nếu không có thì Diễm thấy mình thay bằng bột nổi cũng được. Mình cho muối nở vào chung với lại bột mì và đường bột luôn. Rồi mình rây lại cho những cái nguyên liệu này nó hòa đều với nhau. Tại vì cái công thức này chất lỏng nó rất là ít. Vì vậy nếu mà mình không trộn đều như vậy, khi mà mình vừa nhồi là cái bột nó đã săn lại đó thì nó tơi. Như vậy thì những cái nguyên liệu hoặc là cái muối nở nó không đều, làm cho cái bánh nó nở không đều cũng không có ngon. Diễm khuấy thêm một lần nữa nè, cho 3 cái nguyên liệu khô này nó thật đều với nhau. Ở đây Diễm có một cái trứng gà, nếu mà Diễm cân luôn vỏ là 62g. Và cái trứng gà này bây giờ mình sẽ đánh cho nó tan nha. Mình đánh cho lòng đỏ và lòng trắng nó tan đều với nhau. Tan như vậy, để khi mà mình chia ra thì lòng đỏ lòng trắng nó sẽ đều. Mình lấy cân nghe cho chính xác ha. Diễm sẽ cân ra đây là 20g trứng mà mình đã đánh tan. Cái lượng trứng còn lại thì mình sẽ chừa chút nữa mình phết lên mặt bánh. Mình cho 20g trứng đánh tan này vào chung bột luôn. Và mình có thêm 80g dầu ăn, Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Công thức này thì mình dùng dầu chứ không có dùng bơ. Dầu sẽ giúp cho bánh khi mà nó nguội nó sẽ giòn tan và giòn rất là lâu. Bơ thì nó thơm hơn, nhưng mà khi mà mình để nguội hoặc để lâu thì nó không giữ được cái độ giòn của bánh. Đó, rồi mình cứ nhồi ha, mình trộn cho chất lỏng nè, dầu nè, nó thấm đều vào trong cái hỗn hợp bột khô. Và cái bột này vừa nhồi mình sẽ thấy nó mềm, nhưng mà mình nhồi thêm tí xíu nữa thì mình thấy bột nó sẽ khô, tại vì nó hút dầu vô thì nó tơi ra. Thì như Diễm nói lúc đầu tùy cái độ hút ẩm của bột. Cái này Diễm cho 160g bột thì Diễm thấy cái bột nó hơi khô. Đó, mình thấy mình nhồi chút nó nhão, nhưng mà bắt đầu mình bóp thì nó sẽ tơi ra như vậy. Nhưng khi mà mình dùng cái tay mình cầm thử bột và mình nắm thiệt là chắc lại thì mình thấy nó cũng tạo thành khối nhưng mà mình ấn thì nó sẽ nứt, nó tơi ra như vậy. Thì mình cho trứng muối vào nha. Lòng đỏ trứng muối mình đã hấp chín và mình tán nhuyễn đó, mình cho vào. Chà bông thì tùy mình thích ha, mình có thể cho từ 20 cho tới 30g chà bông. Diễm thấy mình cho 30g chà bông thì nó sẽ đậm đà và mình ăn mình cảm nhận được cái chà bông nó ngon.
chà bông á, nhiều khi có những miếng thịt nó chưa có tơi á, thì mình coi mình xé ra ha, như vậy để mình trộn vào bột á, nó đều hơn. Mình cho chà bông vào chung với lại cái hỗn hợp bột luôn. Rồi bây giờ mình đeo bao tay vào ha, và mình trộn làm sao cho chà bông nó thật là đều với cái bột này là được. Cái bột lúc mà mình cho lòng đỏ trứng muối và chà bông vào thì mình thấy nó sẽ ẩm hơn được một chút. Đó, quan trọng là cái chà bông nó phải tơi, để như vậy nó mới hòa đều vô trong cái bột đó, thì khi mà mình chia bánh ra, bánh nào nó cũng có chà bông nó sẽ ngon hơn. Đó, Diễm dùng tay Diễm xới, Diễm tơi, Diễm trộn cho thật là đều như vậy. Và cái này á, là Diễm dùng 160g bột ha, để Diễm quay gần bột cho mình xem. Đó, nó có một cái độ ẩm nhưng mà nó khô, nó tơi. Cái này là Diễm theo đúng như công thức mà anh Hùng gửi cho Diễm luôn. Với lượng bột này á, thì mình chia ra mỗi bánh là 20g bột, Diễm thấy rất là vừa ăn. Hoặc nếu mà mình thích to hơn thì 25g. Nếu mà mình chia 20g bột một bánh á, thì mình làm được khoảng từ 18 cho tới 19 bánh nha. Còn nếu mà 25g thì khoảng 15 cho tới 16 bánh. Đó, mình cân bột xong thì mình bóp bột lại cho nó chặt. Cái bột này nó hơi khô, vì vậy mình phải bóp chắc tay chút ha. Và mình xe lại cho nó hơi tròn như vậy. Đó, mình cầm cục bột mình thấy nó nhẹ, nó chắc. Sau đó mình để bột này lên trên cái dĩ nướng á, và mình dùng cái ngón tay mình ấn xuống. Khi mà Diễm ấn xuống như vậy thì cái bột nó khô á, vì vậy nó nứt ra luôn. Vì vậy nếu mà mình lỡ làm mà bột nó khô như vậy á, thì mình nên dùng cái mu bàn tay của mình á, và mình ấn cái bột nhẹ nhẹ xuống cho nó dẹp xuống. Rồi mình mới dùng cái ngón tay mình ấn chút, tạo cái lỗ trũng. Tại vì mình không tạo lỗ trũng chút mình nướng nó sẽ phồng lên. Còn đây á, là Diễm chỉnh lại công thức tí xíu, Diễm cho 150g bột mì thôi. Thì Diễm thấy cái bột nó ẩm hơn nhiều. Đó, mình nhìn ở đây ha. Nó vẫn tơi nhưng mà nó có một cái độ ẩm, và mình bóp lại là mình thấy nó kết dính liền. Nó không có khô như là mình dùng 160g bột mì. Và khi mà mình tạo hình nó cũng dễ dàng hơn. Do mình bóp cái là bột nó kết dính ha. Mình nhìn có cục bột nó cũng mướt. Đó, và để tạo hình á, mình dùng hai cái ngón trỏ nè. Mình cứ ấn như kiểu hình chữ thập á, nhẹ nhàng ấn xuống như vậy cho bột nó hơi nứt ra, thì khi mà mình nướng cái bánh nó đẹp. Sau khi tạo hình xong rồi thì mình mới lấy trứng á, mình phết đều lên hết bánh luôn ha. Rồi mình lấy mè rang á, mình rắc lên trên. Diễm hết mè đen rồi, nếu mà mình có mè đen thì mình cho mè đen á, nó sẽ đẹp hơn. Ngay cái chỗ trũng á, mình lưu ý là mình không có để trứng nó động lại nha, mình phết cho nó đều ra. Nếu mà không có mè thì mình cũng có thể dùng hạnh nhân mà mình băm nhỏ ra mình cho lên trên cũng được. Mình đi làm nóng lò nướng trước nha. Khi mà lò nướng nóng đủ rồi á, thì mình mới cho bánh vào mình nướng. Diễm đặt bánh ở đỉnh giữa của lò nè. Và bánh này mình sẽ nướng nhiệt quạt nha. Tức là hai lửa trên dưới và có bật quạt. Nhiệt độ là 170 độ C, 338 độ F trong khoảng thời gian từ 15 cho tới 18 phút. Mình nên cài cái thời gian 15 phút ha. 15 phút mình tới mình kiểm tra. Nếu mà cái bánh nó chưa vàng thì mình mới nướng thêm. Cái này là Diễm nướng chính xác 15 phút luôn đó. Bánh lấy ra thì mình cứ để cho bánh nguội trên cái dĩ nướng như vậy. Tại bây giờ nếu mình lấy ra rất là dễ bể, bánh nó còn hơi mềm á. Khi mà bánh nguội rồi thì nó sẽ săn chắc lại và nó giòn ha. Bánh này là Diễm đã để nguội được 1 tiếng rồi nè. Để Diễm quay gần cho mình xem. Đó, bánh nứt ra, và khi mà mình để nguội cái bánh nó sẽ bóng, nó mướt hơn. Mình nướng cái nhiệt độ đúng thì mình thấy bên dưới bánh nó vàng đều và nó không có bị cháy. Cái này là bánh mà Diễm dùng 150g bột nha. Còn đây là bánh mà Diễm dùng 160g bột. Cái này là cái hơi đẹp á, chứ có nhiều cái còn xấu hơn. Và Diễm nướng ở nhiệt độ là 175 độ C, có bật quạt theo đúng như công thức anh Hùng chia sẻ, thì Diễm thấy bánh nó vàng rất là nhanh. Cái này Diễm nướng 16 phút mà gần như là nó vàng đậm luôn đó. Vì vậy Diễm có hạ nhiệt độ xuống 170 độ C thì Diễm thấy nó vừa vặn hơn. Đó, khi mà mình bẻ ra ha, mình ăn thử mình thấy giòn tan luôn. Và khi ăn á, có tí xíu chà bông trong đó, cái vị mặn nhẹ nè, nó bùi bùi, rất là ngon. Bánh này á, thì Diễm thấy phù hợp với dịp Tết, tại vì mình rất là bận rộn, mình cần những cái món bánh nhanh gọn và quan trọng là phải thiệt ngon. Bánh khi nguội á, thì mình cứ cho vào trong hũ, mình đậy kín lại, mình bảo quản được 1 cho tới 2 tuần. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh trứng muối chà bông. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm.
Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.